Inter-island vehicle chicken. Over the pump, there we got the boarding pass ready. Check in ready for boarding. Because I land straight, right? So we are on land straight, waiting the people on inter-island ferry from Picton to Wellington. Không có báo cái thưa rail mà đặt con từ đó cho mà we up the bridge by Picton. Tại cho bạn này chồng in the ship now, này cho không có sorry cho là on the ferry. They park the car and there's a sign given to the passenger. Dừng lại cho ta từ chọn tivi bay vào bên này từ tục cuối men á hơi nâng cái lại lúc ấy văn cái lại mình lên mình slide mình ấy hàng lụa ăn nộp sao về cái nộp sao đấy hàng cà phê lại tôi đồng trăm đây cái bao cho một art tê đấy đẹp lên buồn đi chọn thì buồn rồi bao gặp bao
cái này nó cứ cùng Picton này nâng ai complete chui like subscribe phong nè nó con chờn please have like and subscribe if you like this video thank you Đây mình ở trong chăm tinh sandwich, chăm toasty ấy. People are waiting for toasty or coffee or hot food. There's a lunch bar in cabin. And takeaway kìa, mà hộp kìa. Để lựa gặp báo mình ăn anh nhâm thì tầm lấy không sao lấy mình. Ăn cà phê. Miền lụa bì dẻ, lụa ấy Sầm khăn miền bì dẻ nhầm hãy thầm mà nó tầm nhầm bì dẻ thế hãy ta bắt nhầm hơi ở đang mình cầm mọng vì mặt đột giờ mình coi nhầm nơi khăn cài mơ tê sự phiêu khăn cài rồi đó là một quan thôi the coffee lounge thông của bao đấy thông và hai chỉ 200 mét đấy 100 mét chiến có tầm vào 7 cái bao rồi mét thì rồi đấy là tại đây mà họp này miền chọnទី 5 មួយទៀតគឺ VIP room គេហើយមាន buffet នៅហ្នឹងតែគេអត់ឲ្យគាត់ក្មេងចូលទេទៅ VIP ហ្នឹងសម្រាប់គេ relax ញ៉ាំអីចឹងទៅណាអ្នកจะដើរឡើងទៅលើហ្នឹងទៅVIP lounge គេmuss ihn abstellen trongពីមុខហ្នឹងគឺ VIP ឡើងនៅស្អីហ្នឹងគាត់ចូលឆៃ support អ្នកដែលចូលទៅញ៉ាំអីហ្នឹងគាត់មាន support VIP យើងអាចទិញបានគាត់ឲ្យពីលើអាហ្នឹងជា buffet ក៏ lounge plus sign ហ្នឹងគឺ COVID testing គេសម្រាប់record ការធ្វើដំណើររបស់អ្នករបស់ប្រជាជននៅ Newzealand cái là miền cạn này COVID cạn lại là lực bảo này chẳng cái đằng thân này là class mà lại là lực bảo này chẳng cái np lại chẳng cái scan QR code cái này QR code này đằng thà dương ta đón nam mà hay chẳng ta đi lunch cho mà cái này con tin cái nữa rồi có hàng cà phêนี่ข้างไกลกระเป๋าในยุบจะเลยมองปุ่มๆดอกอยู่ให้ยังลายแต่ข้างเลยนี่คือข้างเลยกระเป๋าเมียนกับไอ้กุยจะต้องจำจะเลยแต่สันติเปทางไงไม่ติดสพิษอาร์ชอก็รอได้Wellington này
nơi chỉ lời gặp bao chứ nơi khơi còn nơi khuôn người toàn bị xa thưa đầm nợ bị chắc hộp ông để từ tây bắc nam để về trong lòng cho được như thế vấn tế chỉ niệm việc bị vấn tế ông để từ bắc anh sao miền tây thì vậy thế cứ nơi lơ ra một vì là họ là hiểu chứ tại bên nơi thì vậy là mà về thằng ngày bánh xa thì biểu xa khăn chúng sẽ chết đó Picton là ngon nên tự lộ có tụi nói chung với những xã để hàng cà phê nơi không có bao hay nâng thợ nó sau rồi và chấm nón mà sân chỉ nên là trong tình tục chuyện nó sau rồi ấy cái miền này còn tại vì mình chia duty free ấy này chia tầm lại nông sọc ở bên hàng duty free nông mình còn tại nơi cấp bao là bo nếu về trong lọ nơi on lệ tay vào ăn là on lệ cứ mình duty free shop không bị lên đỉnh để đi ở biển vừa nó về trong cái bên này trong có chẳng cái miền hàng duty free nữa không có bao nè bật lư plương nữa khả năng nó cứ Brittany Wellington này hay lời nó dương thuê đầm nại trên bị cặp bao tới ấy cho đo Wellington này Brittany Wellington thuê đầm nại play thuê đầm nại Picton Wellington đến cái hai Cook Strait ngày ở con trơn này bạn tạm đang video bị đào đoạt chọc sự cầm tha cho chết hãy chơi like and subscribe không nè. Thank you very much for watching. Hope you guys enjoy this video. Please have like and subscribe. Thank you. Have a wonderful day and wonderful night. Thank you. See you again next video. Bye. Wellington City.